hòn đá đây là nguồn. Bác có thể cho con biết là hòn đá này là nguồn gốc ở đâu và vì sao nó lại ở đây không ạ? Nguồn gốc nó ở Dân Sơn, đá chém. Ngày xưa là ai cái tàu này nằm lên đấy là chém. Và thời gian hòn đá này là nó bị âm linh nhiều quá, cho nên là chó nó thúa nhiều. Thì dân làng là sợ cho mới đưa vào thập tháp. Khi đến tới mảnh đất Bình Định thì tôi được nghe nói rất nhiều về những phiến đá oan hồn. Lần theo những trang lịch sử, những bài báo trên mạng Internet thì tôi được biết rằng mảnh đất này rất giàu lịch sử. Trước kia đây là vương quốc Champa vô cùng rực rỡ, mà hiện nay thì vẫn còn những đài tháp giống như là tháp Bánh Ít mà tôi đang ngồi ở đây. Và càng tìm hiểu thì tôi được biết rằng chính sự trả thù của chúa Nguyễn Ánh với cuộc khởi nghĩa Tây Sơn thì họ đã sử dụng những phiến đá để giết hại những nạn nhân. Không biết bao nhiêu máu đã đổ, thấm ướt phiến đá. Và cho đến ngày nay, rất nhiều những lời đồn đại vẫn còn tồn tại. Và thậm chí xảy ra những hiện tượng tâm linh vô cùng khó giải thích. Ngày hôm nay tôi có mặt ở đây chính là muốn tìm hiểu về sự thật cội nguồn lịch sử của những phiến đá đó. Bây giờ xin mời các bạn hãy cùng tôi đi tìm hiểu nhé. Tôi đang có mặt tại chùa Thập Tháp thuộc thị xã An Nhơn của tỉnh Bình Định. Nơi đây vẫn còn lưu giữ một phiến đá có hàng trăm năm tuổi, được coi như là một phiến đá oan hồn. Vì sao mà nó lại nằm ở trong một ngôi chùa to lớn và đẹp như thế này, cũng như là rất nhiều lời đồn đại, liệu rằng có đúng hay không? Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng vào trong để gặp các vị sư trụ trì xem họ lý giải về những cái lời đồn đó như thế nào nhé. Cái thời mà chiến tranh giữa nhà Tây Sơn với lại Nguyễn Ánh đấy, chiến tranh nó xảy ra tàn khốc lắm, cả khu vực đây. Đây là cái thành Đồ Bàn mà hồi xưa kia là kêu là cái thành Quy Nhơn hoặc là thành Bình Định. Chúa Nguyễn Nhạc vua Nguyễn Nhạc là chiếm cứ là đóng đô ngay cái thành đây. Trong đây nó có cái lăng Hỏa Tánh. Sau này thì
cái chùa này nó cũng ảnh hưởng trong cái vấn đề chiến tranh giữa nhà Tây Sơn với triều đại nhà Nguyễn á, tức là các vị chúa Nguyễn á. Thì cái viên đá đây nó nằm ở trên đó, thì dùng đỡ chém đầu những cái tội phạm hoặc là tù binh gì đó ở trên lăng Võ Tánh này. Sau cái thời chiến tranh đã hết rồi, tới cái thời sau này hòa bình rồi, thống nhất rồi, tức là khi mà sau khi vua Gia Long thống nhất được rồi, thì coi như cái hòn đá ở đây nó không còn dùng để chém đầu nữa, mà cứ đỡ không ở trên cái lăng Võ Tánh đó. Rồi dân chúng ở tại cái vùng đó họ sợ, cứ ban đêm vậy là đầu lâu trong hòn đá đây nó lăn ra khắp xóm khắp làng hết. Mà một thời gian dài vậy, dân họ sợ lắm, họ mới xuống đây họ thưa với quốc sư. Lúc đây là quốc sư Phước Huệ trụ trì, lúc đó quốc sư Phước Huệ là làm thầy của các vị vua ở ngoài Huế, nhưng như là vua Thành Thái rồi đó. Thành Thái là coi như quy y quốc sư Phước Huệ. Quốc sư mới cho người đem hòn đá về đây, rồi đỡ ngay đây rồi cúng cầu siêu giải oan. Hồi đó là cái nhà phương trượng đây là quốc sư xây dựng, rồi đem về đây để làm cái cờ luôn. Gần đây cũng nhiều người họ đề nghị, họ nói là tại sao hòn đá linh thiêng mà đỡ làm cái cờ đỡ bước, nó thấy nó không tôn nghiêm. Thì cái vấn đề này là của quốc sư, ông đã làm từ trước đến đây, rồi ông cúng hoặc là ông làm như thế nào nó mình không hiểu. Thì từ đó tới nay nó bình yên. Bây giờ mà nói nhiều người đề nghị là đem ra làm một cái nhà đỡ thờ thì không ai dám di chuyển hòn đá đây được. Di chuyển là nó sai cái việc làm của quốc sư, sợ nó xảy ra những cái chuyện gì nó thuộc về tâm linh mình đâu có biết được đó. Cho nên vẫn cứ đỡ nguyên vậy đây. Theo như sư thầy nói thì đây là một cái hòn đá ngày xưa thì đã từng có rất nhiều nạn nhân đã bị chém đầu ở đây. Thì không biết là con có sợ không? Không. Con ở đây lâu chưa? Dạ, 2-3 năm à? Dạ. Thì chắc có lẽ là nó đã được trấn yểm á. Ở đây thì ngày xưa thì có thể là sư tổ nhỉ, thì đã làm một cái điều gì đó mà đến ngày hôm nay không ai dám động đến cái chỗ này quá nhiều. Thậm chí là có nhiều người nói rằng là phải bê cái phiến đá này đi ra chỗ khác, nhưng mà cũng không ai dám. Thì cái này thì mọi người có thể thấy là nó là hình chữ nhật, nhưng mà đã được cắt vát những cái đường cong này theo cái thời phong kiến này. Đây có thể là cái đá màu trắng, không biết là có phải đá hoa cương không nhỉ? Để thử xem là nó dài bao nhiêu nhá. 40 này, 60, 80, 1 mét, 1,2 mét, 1,4, khoảng độ 1,5 mét. Tức là nó dài 1,5 mét, còn rộng là 1, 2, 3, 4, 5. Rộng là 1 mét, còn cao là khoảng gần 40 phân. Nhưng mà ở cái đế này thì không phải là cái tảng đá này, cái phiến đá này được đặt trực tiếp dưới đất, mà nó lại còn có một lớp bê tông ở đây này. Tôi cũng rất là tò mò không biết là dưới cái lớp bê tông này thì là cái gì, hoặc là cái mặt dưới này không biết là cái gì. Có thể là ngày xưa khi mà nó là một cái dụng cụ để chém người ấy, thì là có thể cái mặt dưới là cái mặt mà nó sẽ tiếp xúc với những cái phần dao, thì có thể nó sẽ bị mòn đi nhỉ. Nó sẽ có những cái vết ở trên này. Là cái mặt này luôn à? Thế nói mặt này à? Thì đây á, mấy vết này á? Mấy vết này tức là từ ngày xưa đấy à? Đó thì nghe đồn rằng là chó mèo mà cứ thấy cái phiến đá này là sủa.
Với cả một số người dân thì có thể là cái vía họ nó cao này, hay là cái họ có thể có cái khả năng gì đấy thì họ nhìn thấy là những cái đầu người, cái đầu lâu nó rơi từ đây ra. Hay bây giờ chú mấy con thử làm một cái này. Tức là mình thử lấy một con chó về đây, và mình cho nó lên đây xem nó có sủa không nhá, hay nó có chịu lên không nhá. Con thử đi lấy một con về đây. Mình cứ thử dụ nó đi. Ngôi chùa này khuôn viên rất là rộng và đẹp nữa. Đây là một trong những ngôi chùa đầu tiên của Phật giáo miền Nam do chính sư tổ xây dựng. Còn theo sách lịch sử nói thì là cái đầu tiên thì là chùa Thiên Mụ, nhưng mà như thầy vừa nói thì là cái chùa Thiên Mụ là do vua xây. Chính vì vậy mà không thể nói rằng là cái đầu tiên được. Thấy con nào không con? Ta thử gọi nó đi. Đây, con này được không? Nó không theo. Đây. Con bế nó ra rồi. Cắn á. Bị. Bế được nó không? Bế đi. Thế có đồ ăn cho nó thì nó có đi theo không nhỉ? Rất khó để lý giải, bản thân tôi cũng không đủ kinh nghiệm, khả năng để có thể đưa ra một cái kết luận gì. Tuy nhiên, bằng mắt thấy, tai nghe và bằng những cái khả năng, cái cố gắng của mình để tìm hiểu về phiến đá oan hồn này, tôi cũng đã cố để tiếp xúc với những chú chó ở trong chùa. Có lẽ các bạn cũng không biết đâu, đó là tôi có một cái kết nối nào đó với những chú chó. Tuy nhiên ở đây thì tôi rất khó để mà tiếp cận chúng. Những con chó khá là hung dữ mặc dù chúng ở trong chùa. Và tôi cũng đã nhờ tới chú Tiểu để mời một con chó đến đây để xem nó có lên cái hòn đá này không, cái phiến đá này không. Thì tuyệt nhiên không con nào đi theo cả. Đó là một trong những cái mà tôi có thể chứng thực được. Cũng có thể vì cái thời gian nó quá lâu rồi. Hiện nay thì cái phiến đá này nằm ở trong chùa cũng được vài trăm năm, thì nó cũng đã được yểm bùa hay là bằng một cái cách nào đó thì những cái oan hồn ở hòn đá này cũng đã dần siêu thoát, hoặc là nó đã được chế ngự. Nếu như chỉ cần một cái tác động nào đó lên cái hòn đá này thì có thể nó cũng sẽ quay trở lại như ngày xưa. Có lẽ tôi cũng sẽ theo dõi xem về sau những nhà khoa học họ chứng minh như thế nào, cũng như là khi có một cái điều kiện nâng cấp cải tạo ngôi chùa này mà phiến đá này bỗng dưng nó bị mất khỏi vị trí này, bị rời đi khỏi vị trí này, thì xem cái điều gì nó sẽ xảy ra.